Nhiều tảng bạch kim đâm vào trái đất, thay đổi con người mãi mãi. 12.800 năm về trước, tàn dư của một sao chổi đã gây nên thảm họa vũ trụ thảm khốc nhất kể từ sau đại tuyệt chủng khủng long, buộc con người thay đổi từ đời du mục sang định cư. Theo Daily Mail, nhóm nghiên cứu từ Đại học Edinburgh đã xem xét dữ liệu địa chất của Bắc Mỹ và Greenland, tìm thấy lượng bạch kim dư thừa, thủy tinh nóng chảy và kim cương nano, bằng chứng của một cú va chạm từ ngoài trái đất. Kẻ tấn công là các mảnh vỡ của một sao chổi đang tan rã, do bạch kim bắn phá nhiều nơi trên thế giới như Bắc Mỹ, Nam Mỹ, châu Âu, Tây Á vào 12.800 năm trước. Những cú va chạm đã gây ra sự kiện biến đổi khí hậu toàn cầu Younger bí ẩn, tạo nên một kỷ băng hà nhỏ kéo dài một thiên niên kỷ, xóa sổ ít nhất 35 loài động vật có vú lớn bao gồm ma mút, voi răng mấu, linh dương đầu bò khổng lồ cũng như gây sụt giảm dân số khá nghiêm trọng ở loài người. Sự kiện cũng đẩy con người vốn đang sống đời du mục rơi vào khó khăn do nguồn tìm kiếm lương thực bị thu hẹp. Do đó, họ đã dần chuyển sang lối sống định cư, tìm những cách thông minh hơn để khai thác nguồn lương thực, dần tạo nên nền nông nghiệp sơ khai. Tuy nhiên cách những vị tổ tiên này thay đổi lối sống vẫn cần nghiên cứu thêm một cách chi tiết. Tác động này cũng có thể đã xóa sổ một số nền văn minh cổ đại là người Grovis ở Bắc Mỹ và một nền văn minh bí ẩn khác ở khu vực Abu Huraira thuộc Syria ngày nay, nhưng lại khiến nhiều nền văn minh khác có cơ hội ra đời. Theo nghiên cứu mới công bố trên Earth Science Review, mảnh lớn nhất của sao chổi bạch kim đã đâm xuống Greenland, để lại một miệng hố va chạm rộng hơn 30 km. Các mảnh nhỏ khác cũng để lại 29 mỏ bạch kim, phân bổ nhiều nơi trên thế giới. Ngăn cản thiên thạch lao vào trái đất, nhiệm vụ bất khả thi. Cùng với sự tiến bộ và những khám phá vũ trụ ngày càng sâu rộng, các nhà khoa học nhận ra rằng trái đất luôn phải đối đầu với những nguy cơ tiềm ẩn. Đó là hàng triệu thiên thạch, hay còn gọi là tiểu hành tinh, lơ lửng trong không gian và chỉ cần một vài thiên thạch đường kính từ 1 km trở lên lao vào trái đất, ngày tận thế có thể sẽ bắt đầu. Chính vì vậy, Liên Hợp Quốc đã chọn ngày 30 tháng 6 hàng năm là ngày quốc tế các thiên thạch. 1. Tháng 3 năm 1989, một thiên thạch có đường kính hơn 800 mét lướt ngang quỹ đạo trái đất và chỉ cách hành tinh của chúng ta 740.000 km. Con số xem ra rất lớn nhưng trong không gian, nó chẳng khác gì một quả bóng đặt ngay chấm phạt đền. Thiên thạch này được đặt tên là 4581 Asclepius. Nếu 4581 đâm vào trái đất với tốc độ siêu âm, nghĩa là trên 1.300 km/h thì do ma sát với bầu khí quyển, nó sẽ cháy mất khoảng 1/3 nhưng vẫn tạo ra một vụ nổ tương đương 200 quả bom kinh khí rồi để lại một cái hố đường kính 16 km, sâu 1,6 km, phá hủy tất cả mọi vật thể trong bán kính 66 km, chưa kể lượng bụi phát ra từ vụ nổ bay vào khí quyển. Che lấp mặt trời trong nhiều tháng sẽ khiến nhiệt độ ở một số khu vực hạ thấp, ảnh hưởng trầm trọng đến môi trường và hệ sinh thái. Nếu thiên thạch ấy lao xuống biển, nó sẽ tạo ra những đợt sóng thần khủng khiếp, hàng trăm triệu người sẽ thiệt mạng. Vì thế, các quốc gia có nền khoa học kỹ thuật tiên tiến đều xem những vụ nổ thiên thạch là tai họa khủng khiếp đối với sự sống trên hành tinh. Cơ quan hàng không gian Mỹ NASA, chẳng hạn, đến năm 2010, NASA đã xác định được 90% các thiên thạch có đường kính từ 1 km trở lên, bay gần quỹ đạo trái đất. Hiện tại, họ vẫn không ngừng tìm kiếm những thiên thạch lớn hơn nhưng ở xa trái đất bởi lẽ không có gì bảo đảm rằng một ngày nào đó, những thiên thạch ấy vì một lý do nào đó, sẽ không thay đổi quỹ đạo bay. Song song với việc tìm kiếm, NASA còn thành lập một dự án mang tên thử nghiệm chuyển hướng tiểu hành tinh đôi, viết tắt là DART với sự phối hợp của Phòng Thí nghiệm Vật lý ứng dụng Đại học Johns Hopkins Apple, Phòng Thí nghiệm Sức đẩy phản lực JPL, Trung tâm Chuyến bay Vũ trụ Goddard GSFC, Trung tâm Không gian Johnson GSC, Trung tâm Nghiên cứu Glenn GRC và Trung tâm Nghiên cứu Langley LARC. Tất cả đều cùng mục đích thử nghiệm một kỹ thuật được gọi là tác động đồng học nhằm làm thay đổi hướng đi của thiên thạch. Đối tượng nghiên cứu của DART là một thiên thạch đôi gần trái đất, được đặt tên là 65.803 Didymos, trong đó thiên thạch sơ cấp Didymos có đường kính xấp xỉ 780 m, còn thiên thạch thứ cấp Dimorphos có đường kính 160 m. Dimorphos quay xung quanh Didymos mỗi vòng mất khoảng 12 tiếng. Cả hai đều có cấu trúc bằng đá chứa nguyên tố iridium, hoàn toàn có thể gây ra mối đe dọa đáng kể nếu nó va chạm với trái đất. Nhằm vô hiệu hóa hai thiên thạch này, NASA dự định phóng tàu vũ trụ DARPA, kích thước chỉ bằng một cái máy rửa bát vào ngày 24 tháng 11 năm 2021. DARPA được đưa lên vũ trụ bởi tên lửa đẩy SpaceX Falcon 9 từ căn cứ không quân Vandenberg, bang California rồi phải mất gần một năm, nó mới gặp thiên thạch đôi 65.803 Didymos. Khi đó, DARPA sẽ đánh chặn thiên thạch thứ cấp Dimorphos đường kính 160 m vào cuối tháng 9 năm 2022.
lúc nó cách trái đất 11 triệu km. Khoảng cách ấy cho phép NASA có thể quan sát vụ đánh chặn từ kính viễn vọng đặt trên mặt đất cùng các radar đặt trên vệ tinh để đo lường sự thay đổi quỹ đạo tạo ra bởi động lượng mà DARPA truyền cho thiên thạch. Vụ đánh chặn được thực hiện bằng cách tàu vũ trụ DARPA sẽ đâm vào thiên thạch Dimorphos với tốc độ khoảng 6,6 km trên giây dưới sự hỗ trợ của các camera trên tàu và phần mềm điều khiển tự động. Lực tạo ra do sự va chạm sẽ làm thay đổi tốc độ của thiên thạch Dimorphos trong quỹ đạo của nó và điều này dẫn đến sự thay đổi quỹ đạo của thiên thạch Didymos là 1% tạo ra bởi lực hấp dẫn. Con số xem ra rất nhỏ nhưng chính cái 1% ấy sẽ đưa đến kết quả triệt tiêu nguy cơ do thiên thạch đôi 65.803 Didymos gây ra. Ông Elena Adam, kỹ sư hệ thống của dự án DART trong một buổi trình diễn bằng thực tế ảo về cách hoạt động của tàu vũ trụ DARPA tại Bảo tàng Hàng không và Không gian Quốc gia Mỹ hồi tháng 6 năm 2019, cho biết, chúng tôi có thể chứng minh rằng DARPA sẽ đẩy thiên thạch ra khỏi đường đi của nó. Những thông tin, hình ảnh DARPA gửi về trong những giây cuối cùng trước khi va chạm sẽ là vô giá, tạo tiền đề cho những vụ đánh chặn lớn hơn về sau. 2. Ngược dòng thời gian. Nhân loại đã chứng kiến rất nhiều vụ thiên thạch va chạm với trái đất nhưng hầu hết đều không gây ra hậu quả nặng nề ngoại trừ ở Kỷ Phấn Trắng cách đây 65 triệu năm trước. Một loạt các thiên thạch lao xuống trái đất đã làm tuyệt chủng loài khủng long, hổ nanh kiếm cùng một số loài khác. Ở Barringer, phía bắc bang Arizona, Mỹ, một thiên thạch kích thước 50 m va chạm trái đất với tốc độ 45.000 km/h đã để lại một hố sâu 170 m, đường kính 1,6 km. Vụ nổ do va chạm tương đương với 150 quả bom nguyên tử mà người Mỹ ném xuống Hiroshima, hay như ở Sudbury, Canada, thiên thạch để lại một hố dài 64 km, rộng 30 km, sâu 5 km. Gần đây nhất là ngày 15 tháng 12 năm 2013. Một thiên thạch đã bay vào bầu khí quyển trái đất trên bầu trời nước Nga và đã trở thành một quả cầu lửa với vận tốc 54.000 km/h, gấp 44 lần vận tốc âm thanh rồi phát nổ trên không phận tỉnh Chelyabinsk ở độ cao khoảng 15 đến 25 km so với mặt đất. Theo ước tính của NASA, thiên thạch này có đường kính 17 m, nặng xấp xỉ 7.700 đến 10.000 tấn. Khi nổ, nó giải phóng nguồn năng lượng tương đương 500 kiloton thuốc nổ thu nhập thấp, mạnh gấp 30 lần so với hai quả bom nguyên tử ném xuống Hiroshima và Nagasaki, sau đó nó vỡ thành 7 mảnh. Một trong những mảnh ấy rơi xuống hồ Chebakun đang đóng băng, khoét thành một cái lỗ đường kính 6 mét. Sóng xung kích từ vụ nổ đã khiến gần 1.200 người bị thương do mảnh kính vỡ. Ít nhất 6 thành phố ở miền trung nước Nga bị thiệt hại với 3.000 tòa nhà hư hỏng. Sóng phát thanh, truyền hình, điện thoại di động bị gián đoạn. Điều nguy hiểm là trước khi thiên thạch lao vào bầu khí quyển, các hệ thống cảnh báo trên toàn thế giới hầu như không phát hiện được. Vì thế, vô hiệu hóa mối đe dọa từ thiên thạch là vấn đề không đơn giản. Trước khi dự án DART ra đời, cả Mỹ lẫn Nga đều tính đến phương án phóng một tên lửa mang đầu đạn hạt nhân lao vào thiên thạch để phá hủy nó, hoặc ít nhất cũng làm thay đổi quỹ đạo bay của nó, nhưng điều này xem ra không khả thi mặc dù nó không vi phạm bất kỳ hiệp ước quốc tế nào về phổ biến vũ khí hạt nhân. Năm 1998, khi tàu thăm dò vũ trụ Mir phát hiện thiên thạch Irok thì lúc này, phương án phóng tên lửa mang đầu đạn hạt nhân được NASA đề ra nhằm thử nghiệm tính hiệu quả mặc dù quỹ đạo bay của Irok không ảnh hưởng đến trái đất. Tuy nhiên, những hình ảnh do tàu Mir gửi về trái đất cho thấy bao quanh thiên thạch Irok là những thiên thạch nhỏ hơn. Như vậy, nếu một vụ nổ xảy ra, chẳng có gì bảo đảm rằng những thiên thạch nhỏ hơn sẽ không chuyển hướng lao xuống trái đất. Ngay như tàu thăm dò Osiris-Rex khi lướt sát thiên thạch Bennu thì lúc hạ cánh, lớp vỏ ngoài của Osiris-Rex cũng bị bám đầy những hạt đá có chứa nguyên tố iridium. Ông Elena Adam, kỹ sư hệ thống của dự án DART nói, các tiểu hành tinh bí ẩn đến mức các nhà khoa học không biết điều gì sẽ xảy ra khi tàu vũ trụ lao vào chúng. Vì thế, mục tiêu chính của chúng tôi là tìm hiểu trước khi đưa ra quyết định cuối cùng. Theo tính toán của DART, tiểu hành tinh đôi 65.803 Didymos đang quay quanh mặt trời với tốc độ 30 km/giây. Đến năm 2022, nó sẽ ở gần trái đất nhất và đó chính là thời điểm để DART tổ chức đánh chặn nhằm làm giảm 1 mm mỗi giây tốc độ của nó vì 50 năm sau, Didymos mới lặp lại chu kỳ này. Ông Elena Adam nói, trường hợp 65.803 Didymos trở thành mối đe dọa thật sự với trái đất, thì chỉ cần giảm 1 mm mỗi giây là đủ để thay đổi đường đi của nó. Andy Chen, người đồng lãnh đạo dự án DART cho biết, hãy xem xét một tiểu hành tinh là 99.942 Apophis. Chu vi lớn nhất của nó chỉ khoảng 330 m nhưng hàng chục triệu người sẽ chết nếu nó lao xuống trái đất. Các quan sát gần đây cho thấy nó sẽ đến gần chúng ta nhưng chắc chắn không phải là trong thế kỷ tới. Dẫu vậy, nó đang là mục tiêu mà DART đề phòng bởi lẽ nếu không phát hiện, chúng ta chỉ có thể kêu lên, ôi trời ơi, Apophis đang nhắm vào trái đất. Lúc ấy, sẽ mất bao nhiêu thời gian để chế tạo một thiết bị làm lệch hướng đi của nó. 3. Tháng 12 năm 2016,
Nhân kỷ niệm 110 năm ngày thiên thạch Tunguska có sức công phá tương đương 20 triệu tấn thuốc nổ TNT, lao xuống vùng Tunguska ở Siberia, Nga. Liên Hợp Quốc đã chọn ngày 30 tháng 6 hàng năm là ngày quốc tế các thiên thạch nhằm gửi thông tin đến toàn thể cư dân trên địa cầu về những nguy cơ có thể xảy ra, đồng thời kêu gọi các nước nhanh chóng có những biện pháp đối phó trước những sự kiện tương tự hoặc lớn hơn. Với NASA, cơ quan này đưa ra mô hình gồm phát hiện kịp thời và theo dõi đường đi của thiên thạch, dự báo vị trí nơi thiên thạch có thể sẽ va chạm, hợp tác quốc tế để tìm ra biện pháp tối ưu trong việc đối phó, kể cả khi thảm họa xảy ra, phát triển công nghệ làm lệch đường đi của thiên thạch. Với người Nga, ông Anatoly Perminov, Giám đốc Cơ quan Hàng không Vũ trụ Liên bang Nga FSA, cho biết FSA đã tổ chức nhiều cuộc họp để đánh giá mối nguy cơ của một thiên thạch được đặt tên là Apophis, đường kính 270 m, phát hiện năm 2009, đang bay trong không gian với vận tốc 45.000 km/h. Khi đó FSA dự kiến Apophis có khả năng lao xuống trái đất vào năm 2029, trong lúc các nghiên cứu về sau dựa trên quỹ đạo bay của nó cho thấy, năm 2029, Apophis sẽ bay cách bề mặt trái đất 29.450 km và xác suất mà nó đâm vào trái đất là 1 trên 250.000 đến năm 2020. Một lần nữa các nghiên cứu quy mô hơn lại dự đoán Apophis sẽ va chạm với trái đất vào năm 2036 với xác suất 1 trên 330.000. Theo ông Perminov, dù khả năng đâm vào trái đất rất thấp nhưng không ai dám khẳng định rằng điều đó sẽ không xảy ra, thay vì ngồi đó chờ nó rơi xuống, giết chết hàng trăm nghìn người thì chúng ta nên đầu tư để thiết lập một hệ thống có thể ngăn chặn thảm họa, để chống lại những cái chết đến từ không gian, thay vì sử dụng tên lửa mang đầu đạn hạt nhân. FSA đề nghị phóng một tàu vũ trụ rồi thiết lập quỹ đạo cho nó bay quanh thiên thạch, đủ gần để tạo ra lực hấp dẫn khiến thiên thạch chuyển hướng. Trả lời phỏng vấn của hãng tin AP, ông Perminov nói, các tính toán của chúng tôi cho thấy có thể dùng một tàu vũ trụ để ngăn chặn sự va chạm nhưng ông không tiết lộ thông tin chi tiết về kế hoạch này. Hiện tại, FSA đã có 24 kịch bản nhằm đối phó với thiên thạch trong lúc một số các quốc gia khác như Anh, Pháp, Đức, Nhật Bản, Trung Quốc cũng có những kế hoạch của riêng họ nhưng tất cả đều cùng một điểm chung. Đó là phát hiện sớm thiên thạch kể cả khi chúng còn ở rất xa và chưa hề có dấu hiệu gì chứng tỏ nó sẽ đe dọa trái đất. Paul Gigas, giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Vật thể gần trái đất, tại phòng thí nghiệm động cơ phản lực của NASA ở Pasadena, California nói, với thiên thạch, chúng ta cần đặt ra những câu hỏi hóc búa để tìm câu trả lời chính xác nhất. Bạn sẽ không thể ứng phó với nó nếu bạn chỉ hiểu biết mù mờ về nó. Bí ẩn bộ tộc không đầu có thật trên trái đất. Theo các tài liệu lịch sử, bộ tộc Blemmy có ngoại hình kỳ dị khi được miêu tả là không có đầu. Tuy nhiên, mắt, mũi, miệng của họ lại nằm ở ngực. Chính những đặc điểm này khiến dư luận vô cùng tò mò về tộc người bí ẩn này. Bộ tộc Blemmy. Vào thế kỷ 5 trước công nguyên, Herodotus miêu tả về bộ tộc Blemmy có ngoại hình kỳ dị trong cuốn Histories of Herodotus. Theo Herodotus, những người thuộc bộ tộc Blemmy không có đầu nhưng mắt, mũi, miệng của họ lại nằm ở ngực. Herodotus không phải là người duy nhất tuyên bố tồn tại bộ tộc Blemmy có ngoại hình đặc biệt như trên. Nhà văn La Mã Pliny the Elder khẳng định những người không đầu trên có thật trên thế giới. Theo Pliny the Elder, những người đặc biệt này là một bộ tộc du mục, từng sống ở Ethiopia. Nhà văn, nhà soạn kịch thiên tài William Shakespeare đã từng miêu tả giống người có mắt, mũi, miệng của họ lại nằm ở ngực trên trong vở kịch The Merry Wives of Windsor 1602 và Othello 1605. Chỉ có điều khác là đại văn hào Shakespeare gọi họ với cái tên anthropophagy. Trong suốt hơn 2.000 năm lịch sử, nhiều báo cáo về những người không đầu, có mắt, mũi, miệng nằm ở ngực gây chú ý lớn. Ví dụ như vào năm 1211, một nhà thám hiểm tên là Fermes tuyên bố đã gặp một bộ lạc gồm những người không có đầu nhưng có mắt và miệng trên ngực sống trên một hòn đảo ở Ethiopia. Nhà thám hiểm tên Fermes tiết lộ thêm rằng, những người có ngoại hình đặc biệt trên có chiều cao khủng cao hơn 3,6 mét. Người không đầu đã được nhắc đến từ rất lâu. Người Blemmy lại từng xuất hiện trong rất nhiều tác phẩm văn học ở phương Tây từ thời Trung Cổ cho đến nay. Tiêu biểu có thể kể đến, nhà văn Lewis Carroll, tác giả của Alice in the Wonderland, đã sáng tạo ra một số nhân vật dựa trên các đồ vật trong nhà thờ Ripon, nơi cha ông làm việc, và người Blemmy đã truyền cảm hứng cho nhân vật Humpty Dumpty của ông. Trong tác phẩm Baudolino của nhà văn Ý Umberto Eco, nhân vật chính đã có cuộc gặp gỡ với người Blemmy cùng với Siapod Monopod, một giống người lùn trong thần thoại chỉ có một chân to ở giữa cơ thể và một số quái vật từ thời Trung Cổ trong chuyến đi tìm Restarion của mình.